cư dân thị trấn bị quái vật săn lùng. Bất cứ thứ gì phát ra tiếng động đều bị chúng xé xác không thương tiếc. Con người buộc phải im lặng. Sẽ là một cảnh tượng kinh hoàng như thế nào? Tất cả bắt đầu từ 10 tháng trước. Vào một buổi chiều nắng đẹp, lão Lý đi xem trận bóng chày của con trai Marcus. Chưa xem được 5 phút, bầu trời đã xuất hiện điều bất thường. Chỉ thấy một loạt vật thể bay xuống thành phố. Lão Lý thấy vậy vô cùng kinh ngạc, vội vàng tìm cảnh sát thị trấn gần đó. Nhưng anh và anh cảnh sát da đen chưa kịp nói 2 câu, sinh vật ngoài hành tinh đã xuất hiện trước mắt. Tình hình lập tức mất kiểm soát. Lão Lý cùng gia đình hoảng hốt bỏ chạy. Cuối cùng họ trốn vào một nhà hàng. Điều không ngờ tới là điện thoại đột nhiên đổ chuông. Lão Lý lại dẫn con gái chạy trốn. Cuối cùng nhờ sự hy sinh bảo vệ của cảnh sát, cả nhà lão Lý tạm thời thoát nạn về nhà. Những ngày tiếp theo, trong nhà không chỉ phải cẩn thận khi lấy đồ, mà đường trước cửa còn phải rải cát mịn. Lúc này trật tự xã hội hoàn toàn sụp đổ. Những người dám phát ra tiếng động đều bị ăn thịt. Vì vậy những người sống sót đều bước vào thế giới im lặng. Nhưng dù vậy, gia đình lão Lý để sinh tồn buộc phải dẫn cả 5 người đi tìm kiếm vật tư. Dù sao muốn sống sót trong tận thế, thuốc men và thực phẩm là không thể thiếu. Đúng lúc mọi người đóng gói xong chuẩn bị rời đi, cô chị gái cưng em lấy chiếc máy bay đồ chơi trên bàn, đầy yêu thương nhét vào tay em trai. Không ngờ điều này sẽ mang đến thảm họa. Khi mọi người trên đường về nhà, tiếng nhạc chói tai đột nhiên vang lên. Hóa ra cậu con trai út vô tình bật đồ chơi. Không ngoài dự đoán, tai họa sắp xảy đến. Lúc này lão Lý hoảng hốt, vội vã chạy về phía con trai. Nhưng con quái vật nhạy bén đã đến gần như ngay lập tức. Lão Lý cuối cùng vẫn chậm một bước. Vợ anh là Evelyn suy sụp khi chứng kiến cái chết của con trai, nhưng cô ấy chỉ có thể liều mạng bịt miệng, vẫn không dám phát ra bất kỳ âm thanh nào. Rút kinh nghiệm, gia đình lão Lý trở nên thận trọng hơn. Lão Lý lắp đặt camera giám sát xung quanh nơi ở, theo dõi tình hình xung quanh mọi lúc. Trong thời gian này, anh liên tục phát tín hiệu vô tuyến, cố gắng liên lạc với những người sống sót khác, nhưng tất cả đều thất bại. Một ngày nọ, con của lão Lý đang chơi cờ cá ngựa, vô tình làm đổ đèn dầu. Lão Lý vội vàng chạy đến dập lửa. Sau đó anh lo lắng quan sát xung quanh, sợ rằng tiếng động vừa rồi sẽ thu hút quái vật. Lúc này trên mái nhà có tiếng động nhỏ. Lão Lý chăm chú nhìn, nằm bẹp xuống cửa sổ quan sát. Cuối cùng 2 con gấu mèo rơi xuống và chạy trốn. Thế là gia đình lão Lý sống yên ổn được 10 tháng. Vợ anh Evelyn sắp đến ngày sinh. Trong tình hình hiện tại, sinh con chắc chắn phải đối mặt với rủi ro lớn. Vì vậy cả gia đình lão Lý bắt đầu chuẩn bị phòng cách âm. 2 đứa trẻ dán kín tường bằng báo để cách âm. Evelyn thì làm một cái hộp gỗ nhỏ để đặt em bé vào đó ngay khi sinh ra. Để phòng ngừa ngạt thở, Evelyn còn chuẩn bị bình oxy bên cạnh. Mọi thứ đã sẵn sàng, lão Lý đeo ba lô chuẩn bị ra ngoài tìm kiếm vật tư. Lần này anh quyết định đưa con trai Marcus đi cùng để rèn luyện, nhưng Marcus vẫn chưa thoát khỏi nỗi đau mất em trai. Cậu van nài mẹ đừng để cậu ra ngoài, nhưng Evelyn lại khuyên con trai hãy dũng cảm lên. Cuộc sống không thể luôn trốn tránh. Được động viên, Marcus không còn sợ hãi nữa. Thấy cha và em trai sắp ra ngoài, con gái lớn Regan chạy theo ra. Cô ấy nói muốn đi cùng. Lee từ chối con gái. Ngoài việc cô bị điếc bẩm sinh, người mẹ đang mang thai cũng cần có người chăm sóc. Regan cảm thấy mình vô dụng, trở về phòng trút giận. Sau đó cô nhìn thấy máy trợ thính trên giường. Hóa ra đây là món quà sinh nhật Lee lén để lại cho cô. Regan đeo máy trợ thính và lần đầu tiên nghe được âm thanh, cô vô cùng xúc động, lập tức đeo ba lô ra ngoài. Trước tiên cô đến cây cầu nơi em trai gặp nạn. Sau khi vượt qua, tiếp tục theo dấu chân cha và em trai. Mặt khác, Lee và con trai đang bắt cá bên bờ sông. Tiếng vẫy nước khi cá giãy giụa khiến Marcus hoảng sợ, cậu vô thức muốn bỏ chạy. Lee vội vàng trấn an cậu, ra dấu bằng ngôn ngữ ký hiệu tiếng nước chảy mạnh sẽ che lấp âm thanh. Thấy con trai vẫn không tin, ông dẫn Marcus đến một thác nước, dựa vào tiếng nước chảy lớn để hét to. Marcus thấy quái vật thật sự không đuổi theo nên cũng hét lên, giải tỏa cảm xúc tích tụ bấy lâu. Marcus đã thư giãn và tiếp tục đi tuần tra với cha. Sau đó 2 cha con gặp một ông lão tóc bạc có vẻ kỳ lạ trong rừng. 3 người nhìn nhau. Marcus đầu tiên nhận ra xác chết trên mặt đất. Người phụ nữ già này rõ ràng là vợ của ông lão, vừa bị quái vật tấn công. Giờ đây, ông lão lộ vẻ mặt vô cùng đau đớn. Lão Lý ra hiệu không được gây tiếng động, nhưng kẻ xấu già này rõ ràng định kéo theo người khác chết cùng, trực tiếp hét lớn. Lão Lý hoảng hốt, ôm con trai bỏ chạy, còn ông lão đứng yên tại chỗ để quái vật tàn sát. Bên này lão Lý đang trong tình thế nguy hiểm. Evelyn ở nhà cũng đến giai đoạn chuyển dạ. Cô ấy nhận thấy nước ối đã vỡ, vội vàng đi đến phòng cách âm, nhưng khi xuống cầu thang vô ý dẫm phải đinh. Cơn đau nhói xuyên thẳng vào não. Evelyn cố gắng kìm nén tiếng thét, nghiến răng rút đinh ra, lảo đảo bật đèn cảnh báo. Đúng lúc cô ấy định quay lại tầng trên, cảnh tượng kinh hoàng xuất hiện, quái vật đã đến trước mắt. Thì ra khi vừa xuống cầu thang, cô ấy vô ý làm vỡ một khung ảnh, tiếng kính vỡ đã thu hút quái vật. Evelyn chỉ có thể quay về tầng hầm
và tìm thấy một đồng hồ báo thức trong đống đồ. Cơn đau càng lúc càng dữ dội. Điều này có nghĩa đứa trẻ sắp chào đời, nhưng Evelyn vẫn phải cắn răng chịu đựng. Trước tiên cô ấy đặt đồng hồ báo thức, rồi trốn sang một bên. Đồng hồ báo thức reo lên, quái vật lao về phía đó. Nhân cơ hội này Evelyn vội vàng chạy trốn. Nhưng điều khiến cô ấy suy sụp hơn đã xuất hiện, đó là bên ngoài còn có một con quái vật khác. Bất đắc dĩ, cô ấy phải trốn vào phòng tắm. Cùng lúc đó, lão Lý và con trai cũng đã đến cửa nhà. Nhìn thấy ánh đèn đỏ bật sáng bên ngoài, anh ấy nhận ra tình huống nguy hiểm trong nhà. Rồi nhìn thấy quái vật đang canh gác trước cửa nhà. Lão Lý đưa đèn pin cho con trai, bảo cậu nhanh chóng đi đốt pháo hoa đã chuẩn bị gần đó, tạo tiếng động để dụ quái vật đi. Mớt không dám chậm trễ, chạy hết tốc lực để đốt pháo hoa. Nhìn thấy pháo hoa nổ tung bên ngoài, Evelyn cuối cùng không thể chịu đựng được nữa, bật khóc thành tiếng. Lão Lý lo lắng chạy về nhà, cuối cùng chỉ thấy máu đỏ trong bồn tắm. Lúc này anh tưởng Evelyn đã gặp nạn. Trong lúc tuyệt vọng, một bàn tay đưa ra, lão Lý mới tìm thấy Evelyn đang ẩn nấp ở góc. Bây giờ cô ấy đã sinh xong. May mắn là mẹ con đều bình an. Lão Lý vội vàng bế vợ về phòng cách âm. Nhưng đứa trẻ vừa mới chào đời chắc chắn sẽ khóc thét lên. Quả nhiên, em bé bật khóc. Lão Lý vội vàng đeo mặt nạ oxy cho em bé, đặt vào hộp gỗ. Nhưng tiếng động vừa rồi đã đủ để thu hút quái vật. Trên mái nhà lại vang lên tiếng bước chân khổng lồ. Cùng lúc đó, Mux đang một mình đi trên đường về nhà. Rất nhanh cậu nghe thấy âm thanh bất an. Cậu con trai căng thẳng tột độ liền bỏ chạy. Khi cậu đang chạy qua ruộng ngô rậm rạp, vô ý đâm vào lớp xe. Trùng hợp là chị Regan cũng đến đây. Cô theo ánh sáng tìm thấy em trai, không ngờ một con quái vật đã theo sau. Nhìn như Regan sắp gặp nguy hiểm, bỗng nhiên máy trợ thính của cô phát ra tiếng rít chói tai. Hệ thống tính giác nhạy bén của quái vật đã cộng hưởng với máy trợ thính. Tiếng ồn lớn khiến quái vật không thể chịu đựng được, nó quay đầu bỏ chạy. Murs trèo ra, anh em ôm chầm lấy nhau đầy xúc động. Lúc này họ không dám về nhà, mà chạy lên đỉnh kho thóc đốt lửa, hy vọng cha sẽ nhìn thấy tín hiệu và đến đón họ. Lúc này, lão Lee vừa lo xong cho vợ, cuối cùng cũng có thể đi cứu Marcus và Regan. Anh rón rén bước ra khỏi cửa. Điều anh không ngờ tới là con quái vật vừa rồi vô tình cắt đứt ống nước. Một lượng nước lớn chảy vào phòng cách âm. Evelyn vừa mới nghỉ ngơi được 5 phút, phát hiện tầng hầm đã bị ngập nước. Mực nước dâng gần tới nôi em bé. Evelyn giờ đây run rẩy như cầy sấy. Nhưng vì con, người mẹ luôn có thể bộc phát sức mạnh phi thường. Chỉ thấy cô ấy cố gắng bước xuống nước, nhưng một động tác nhỏ như vậy vẫn khiến quái vật cảnh giác. Ngay khi quái vật sắp chạm tới Evelyn, bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng động lớn. Quái vật nghe thấy liền bỏ nơi này, đuổi theo âm thanh. Evelyn may mắn sống sót. Hiện giờ lão Lee vẫn đang tìm con trong cánh đồng ngô. Anh phát hiện quái vật đang lao nhanh về phía kho thóc. Thì ra tiếng động vừa rồi là do em trai vô ý ngã vào kho thóc gây ra. Nhìn Marcus sắp chìm xuống, chết ngạt trong đống ngũ cốc. Cửa kho thóc bất ngờ rơi xuống. Cánh cửa sắt rơi xuống, khiến ngũ cốc càng lỏng lẻo. Vào thời khắc nguy cấp này, chị gái Regan cũng nhảy xuống. Cô đẩy cánh cửa sắt cho em trai. Murs thành công bám vào mép cửa và trèo lên. Nhưng em trai vừa thoát nạn, chị gái lại bắt đầu chìm xuống. May mắn thay em trai đã kịp thời nắm được chị và kéo chị lên. Hai người vừa thoát chết chưa kịp thở, quái vật đã xông vào kho xương. Chị gái nhanh trí lật cửa sắt, đậy lên người cả hai. Máy trợ thính lại phát ra tiếng ồn điện từ. Quái vật bị hành hạ không chịu nổi, cuối cùng đâm thủng thùng chứa và bỏ chạy. Xung quanh cuối cùng cũng yên tĩnh. Hai chị em thoát ra từ lỗ thủng quái vật tạo ra, và lão Lý cuối cùng cũng đến nơi. Thấy bố, hai người lập tức lao tới. Tuy nhiên quái vật vẫn chưa rời đi, nó vẫn đang lảng vảng chờ cơ hội tấn công. Lão Lý bảo hai chị em trốn vào chiếc xe bán tải cũ gần đó, còn mình thì cầm một cây rìu dài chuẩn bị chiến đấu. Nhưng điều không ai ngờ tới là quái vật lúc này xuất hiện trên đầu. Mặc dù lão Lý đã kịp phản ứng, nhưng vẫn bị hắn đánh văng. Nhìn bố sắp chết thảm, em trai Marcus hét lên. Quái vật lại bị thu hút, quay đầu tấn công hai chị em trong xe. Chiếc xe sắp bị xé nát. Lão Lý kéo lê thân thương tích đứng dậy. Lúc này ông quyết định hy sinh. Chỉ thấy ông dùng ngôn ngữ ký hiệu bày tỏ tình yêu, nói xong liền gào thét. Hai chị em cố nén đau thương chạy về nhà. Mẹ dẫn hai người trốn xuống tầng hầm. Nhìn những dấu tích cha để lại nơi đây, Regan nước mắt đầm đìa, nhưng không có thời gian để họ tưởng nhớ. Mối đe dọa từ quái vật vẫn chưa biến mất. Chớp mắt nó đã đuổi tới tầng hầm. Đến lúc này đã không còn đường lui. Evelyn chỉ còn cách giơ súng săn lên, cố gắng chống cự lần cuối. Con quái vật liên tục áp sát con gái. Regan bật máy trợ thính, tiếng kêu chói tai lại vang lên. Giờ Egan và quái vật cùng lúc đau đớn. Con gái lại chú ý đến micro bên cạnh. Cô đặt máy trợ thính lên trên đó. Với sự khuếch đại của loa,
Sóng âm khiến quái vật sụp đổ hoàn toàn. Evelyn kinh ngạc trước cảnh tượng trước mắt. Rõ ràng đây chính là điểm yếu của quái vật. Con quái vật mất kiểm soát lao về phía mẹ, lập tức bắn vỡ đầu nó, khiến cho loài quái vật ngoài hành tinh đáng sợ này lần đầu tiên bị con người tiêu diệt. Khi quái vật chết, điện trong nhà cuối cùng cũng được khôi phục. Evelyn nhận thấy những con quái vật khác đang nhanh chóng tấn công. Qua camera giám sát, quay đầu nhìn con trai và con gái. Giờ đây họ đã nắm được điểm yếu của quái vật. Cuộc phản công bắt đầu từ đây. Sau đó nhờ vào điểm yếu mà con gái tình cờ phát hiện, Evelyn đã thành công trong việc tiêu diệt quái vật. Tuy tạm thời giải quyết được mối đe dọa trước mắt, nhưng tiếng súng vẫn thu hút lũ quái vật xung quanh. Bất đắc dĩ họ phải thu dọn hành lý, đốt cháy ngôi nhà cùng với lũ quái vật, rồi dẫn các con lên đường chạy trốn. Thời gian trôi qua 10 tháng, Evelyn sinh đứa con thứ 3. Con gái cả Regan nhanh chóng trưởng thành. Cô sử dụng loa di động làm vũ khí và thừa kế tấm bản đồ cha để lại. Dựa theo thông tin trên đó, tìm kiếm những người sống sót có thể xuất hiện. Mọi người cứ thế đi dọc theo đường ray. Không biết đã đi được bao lâu, họ đến một ga tàu bỏ hoang. Nhưng ngay khi Evelyn vừa chui qua hàng rào, vô tình kích hoạt bẫy. Evelyn giật mình. Họ không biết rằng trên tòa nhà cao trước mặt có một khẩu súng bắn tỉa đang nhắm vào họ. Họa vô đơn chí, Marcus lại dẫm phải bẫy thú. Cậu ấy sắp hét lên. Evelyn vội vàng bịt miệng cậu lại. Nhưng những biện pháp này đều quá muộn. Quái vật đã xuất hiện. May mắn là Regan đã nắm được điểm yếu của chúng. Cô ấy lập tức tháo máy trợ thính, một lần nữa dùng loa để khuếch đại sóng âm. Quả nhiên, quái vật buộc phải dừng lại. Nó bị kích thích, mở hộp sọ để lộ bộ não. Evelyn nắm lấy cơ hội bắn vỡ đầu nó, nhưng tiếng súng lại thu hút thêm quái vật khác. Bất đắc dĩ, cả gia đình phải chạy vào nhà máy. Quái vật sắp đuổi kịp. Một người đàn ông đeo mặt nạ xuất hiện. Anh ta kéo mọi người vào khoang kín. Hóa ra anh ta là người sống sót ẩn náu ở đây. Mặc dù khoang kín này an toàn và chắc chắn, nhưng do cách âm và kín khí quá tốt, không khí không lưu thông, nên mọi người không thể ở trong đó quá lâu. Nhân lúc này, người đàn ông đeo mặt nạ nói Evelyn và các con không thể ở lại. Lý do là vật tư ở đây chỉ đủ cho anh ta sống một mình. Khi anh ta đang kể những điều này, Evelyn nhận ra người đàn ông qua ánh mắt trốn tránh của anh ta. Người này chính là Amy, hàng xóm cũ. Evelyn biết người hàng xóm này có tấm lòng tốt, nên đã mở chiếc hộp gỗ bên cạnh. Chiêu này quả nhiên hiệu quả. Amy đã động lòng trắc ẩn khi thấy đứa bé. Sau khi rời khỏi hầm trú ẩn, anh ta đã giúp cả nhà Evelyn ổn định chỗ ở, rồi bắt đầu kể về những trải nghiệm của mình. Hóa ra khi thảm họa vừa xảy ra, vợ của Amy đã chết một cách thảm khốc. Mất đi niềm tin vào cuộc sống, anh ta đã chọn cách trốn một mình, sống tạm bợ qua ngày. Trong lúc mọi người đang trò chuyện, nằm ở bên cạnh, cậu con trai đang nghe radio bỗng mở to mắt. Cậu nghe thấy một bài hát kỳ lạ trên đài. Điều này có nghĩa là xung quanh có thể có người sống sót. Đối với Max đang phấn khích, Amy lại tỏ ra không hứng thú. Anh ta nói rằng bài hát này đã phát lặp đi lặp lại trên đài suốt 4 tháng. Có thể là một đài phát thanh bị bỏ hoang không người trực, dẫn đến việc phát lặp một bài không ngừng. Còn về việc tại sao ông Lee nghiên cứu ở nhà hơn 10 tháng mà không nhận được bất kỳ tín hiệu phát thanh nào, Amy cũng đã giải thích đó là vì cả nhà họ sống trong thung lũng. Núi xung quanh đã chặn tín hiệu. Chỉ ở những nơi thoáng đãng và địa hình cao mới có thể bắt được sóng radio. Nói cách khác, những gì ông Lee đã làm năm đó đều là công cốc. Nhưng Regan vẫn tin vào phán đoán của cha. Đêm đó cô gọi em trai vào hầm trú ẩn. Cô cho rằng bài hát trong radio thực ra là một mật mã. Regan dựa vào băng tần tín hiệu để tính toán. Vị trí phát sóng nằm ở một hòn đảo gần đó. Chắc chắn ở đó có nhiều người sống sót. Chỉ cần đi dọc theo đường ray về phía nam đến bờ biển, tìm một chiếc thuyền khác sẽ nhanh chóng đến được đảo. Không chỉ vậy, chị còn có một ý tưởng táo bạo hơn. Đó là cô ấy định trực tiếp sử dụng đài phát thanh, phát rộng tiếng ồn từ máy trợ thính để tiêu diệt tất cả quái vật một lần. Em trai nghe kế hoạch táo bạo của chị, lập tức phản đối. Cậu cho rằng mẹ chắc chắn sẽ không đồng ý cho hai người mạo hiểm như vậy. Hơn nữa đường đi còn xa, chị với hai đứa trẻ làm sao có thể vượt núi băng sông đến được đảo. Merce thậm chí còn nói nếu chị dám bỏ trốn, cậu sẽ lập tức mách mẹ. Nhưng với tính cách bướng bỉnh của Regan, cô không thèm nghe lời người khác. Ngày hôm sau đã để lại giấy và rời khỏi nơi trú ẩn. Thế là cô chị cứng đầu một mình, bắt đầu hành trình cứu thế giới. Regan đi dọc theo đường ray, nhanh chóng nhìn thấy một toa tàu bỏ hoang. Cô định vào trong tìm ít vật tư, nhưng vừa vào đã làm kinh động đàn chim. Regan bẩm sinh khiếm thính, không nhận ra tiếng động vừa rồi lớn đến mức nào. Cô vẫn chăm chú lấy túi y tế. Ngay lúc đó, quái vật xuất hiện. Cô hoảng hốt ngã xuống, chỉ có thể dùng máy trợ thính và loa để kiểm soát tốc độ di chuyển của quái vật. Nhưng làm vậy, cô chỉ có thể cầm súng bằng một tay, hoàn toàn không thể bóp cò. Mặc dù cố gắng bắn một phát, nhưng chỉ sượt qua, không bắn trúng đầu hoàn toàn. Nhìn thấy quái vật sắp giết chết Regan bằng tiếng ồn trên tường, Amy đến kịp lúc, bắn hạ con quái vật từ phía sau. Về việc tại sao anh ta xuất hiện ở đây, thì ra là do Evelyn, sau khi thấy mảnh giấy con gái để lại, vội vàng tìm đến Amy, hy vọng anh ta sẽ đi cứu. Ban đầu, Amy không muốn dính vào chuyện này, nhưng trước lời cầu xin của Evelyn, cuối cùng Amy đã đồng ý đi cứu. Nhưng điều khó hiểu là Regan gặp Amy nhưng không định về cùng anh.
Cô nhất quyết muốn đến hòn đảo, thậm chí còn yêu cầu Amy cùng đi. Còn Amy không hiểu sao lại tin tưởng cô bé này. Chẳng mấy chốc hai người đến bờ và tìm thấy thuyền. Đúng lúc họ định tháo dây thuyền, trước mắt họ bỗng xuất hiện một bé gái đang quỳ trên mặt đất. Cảnh tượng này khiến cô bé vô cùng ngạc nhiên. Đúng lúc cô định hỏi chuyện gì đã xảy ra, cô bé đột nhiên ôm lấy, dùng dây thừng trói cổ Amy. Phía sau sợi dây có buộc nhiều chai lọ, chỉ cần sơ sẩy sẽ gây ra tiếng động lớn. Bọn cướp xuất hiện từ trong bóng tối. Bọn chúng cướp sạch đồ của Regan, ngay cả máy trợ thính quý giá cũng bị cướp mất. Có vẻ như cả hai sắp gặp nguy hiểm. Amy lén ra hiệu cho Regan từ phía sau, nhanh chóng nhảy xuống sông, còn anh thì kéo bẫy lao về phía tên cầm đầu. Có lẽ Amy cũng không hiểu nổi, lũ quái vật luôn tấn công không phân biệt. Nếu anh không quan tâm đến việc gây ra tiếng động thì bọn cướp chẳng phải cũng tự đưa mình vào tình thế nguy hiểm sao? Quả nhiên, lũ quái vật đã đến. Trực tiếp giết sạch đám cướp ngu ngốc này. Amy nhân lúc hỗn loạn lấy lại máy trợ thính và nhảy xuống nước. Trong lúc đó có quái vật cũng muốn nhảy xuống nước bắt anh, tuy nhiên chúng không biết bơi nên đều chết đuối. Amy lúc này vẫn đang ngây người dưới nước. Regan lái thuyền xuất hiện, kéo anh lên thuyền. Hai người trấn tĩnh lại và tiếp tục hành trình trên biển. Bên này vừa thoát khỏi nguy hiểm thì bên Evelyn cũng gặp rắc rối. Burner oxy của em bé sắp hết và vết thương ở sừng của con trai lớn cũng cần được điều trị gấp. Đối mặt với tình cảnh này, cô chỉ có thể gửi em bé cho Max và một mình đi tìm đồ y tế. Tuy nhiên phải nói rằng hai đứa con của nhà Lee đều không phải dạng vừa. Max vốn nhút nhát và thận trọng, sau khi mẹ đi không hiểu sao bỗng trở nên gan dạ. Cậu kéo Lê Chân bị thương đi khám phá nhà máy bỏ hoang này. Kết quả ở góc nhà máy, cậu tình cờ phát hiện một xác ướp, thi thể chính là vợ của Amy. Max sợ hồn vía, quay người bỏ chạy. Trong lúc đó gây ra tiếng ồn lớn, trực tiếp dẫn quái vật tới. Trong tình thế nguy cấp, cậu chỉ có thể dẫn em trai trốn vào khoang kín. Tuy nhiên Max hoảng loạn, không như Amy dùng khăn chặn then cửa. Điều này dẫn đến cửa khoang bị khóa trực tiếp từ bên ngoài, tạm thời ngăn được quái vật tấn công. Nhưng cậu và em trai sẽ sớm chết ngạt trong khoang. Cậu buộc phải thay phiên nhau thở với em trai. May mắn thay Evelyn cuối cùng cũng quay lại kịp. Cô dẫn quái vật về phía mình. Mặc dù bình oxy phát nổ tạo ra một cú sốc lửa không nhỏ, nhưng quái vật dường như không sợ nhiệt độ cao, tiếp tục tiến gần về phía Evelyn. Vào thời điểm quan trọng này, hệ thống báo cháy kích hoạt. Nước chảy ào ạt xuống, tiếng nước làm nhiễu khả năng phán đoán của quái vật. Evelyn mới tìm được cơ hội mở khoang kín. Lúc này hai đứa trẻ đã ngất do thiếu oxy. Đồng thời, Amy và Regan cũng đã lên đảo thành công. Phán đoán của Regan không sai, trên đảo này thực sự có nhiều người sống sót và cuộc sống của họ vẫn bình thường, không cần phải giấu tiếng động. Người quản lý cộng đồng Henry cũng rất nhiệt tình tiếp đón hai người. Anh ấy nói rằng kể từ khi quái vật xâm lược, lực lượng quân đội phụ trách phòng thủ phát hiện ra những sinh vật này không biết bơi nên đã sắp xếp cho dân chúng đi thuyền lên đảo tị nạn. Tuy nhiên người nhiều thuyền ít, nhanh chóng xảy ra các vụ cướp thuyền. Trong quá trình đó, thu hút vô số quái vật đến hiện trường. Tất cả người dân đều thiệt mạng. Cuối cùng, chỉ có 2 chiếc thuyền xuất phát đầu tiên thành công, để lại những người hiện tại. Còn nhạc trong đài radio đúng là tín hiệu do họ phát ra. Mục đích là để những người sống sót khác phát hiện nơi này. Sau đó Regan đã nói ra mục đích chuyến đi. Cô ấy định dùng sóng tần số cao trong máy trợ thính để tấn công quái vật. Henry rất ủng hộ điều này. Lúc này mặt trời dần mọc, Amy đi ra bờ biển thư giãn. Nhìn ánh sáng vàng trước mắt, anh ấy như đã thấy được ánh bình minh của chiến thắng. Nhưng điều mà Amy không ngờ tới là rắc rối vẫn đến từ phía họ. Đầu tiên là tiếng động lạ từ đằng xa khiến anh cảnh giác. Khi đến gần, một con tàu đầy thương tích hiện ra trước mắt. Amy giật mình. Rõ ràng lũ quái vật đã lên đảo bằng con tàu này. Anh điên cuồng chạy về khu dân cư để thông báo, nhưng tất cả đã quá muộn. Lũ quái vật đã tàn sát tại đây. Trong lúc hỗn loạn, Henry lái xe phóng đi, đón Amy và Regan. Connor bấm còi để dụ lũ quái vật đi theo. Những con quái vật yếu ớt này, ngoài việc không biết bơi, tốc độ cũng không bằng xe hơi. Ba người chạy đến đài phát thanh vừa xuống xe. Henry đã muốn quay về nhà. Mặc dù Amy liên tục khuyên anh đừng liều lĩnh, nhưng Henry vẫn rất kiên quyết. Tuy nhiên chẳng bao lâu sau, anh sẽ đoàn tụ với gia đình theo một cách khác. Sau khi Henry chết, Amy và Regan chỉ có thể tiếp tục chạy trốn. Giờ đây lũ quái vật đã xông vào trong nhà. Hai người lúc này không dám thở mạnh, sợ bị lũ quái vật phát hiện. Cuối cùng Regan đã tìm thấy phòng phát thanh. Ngay khi cô ấy đẩy cửa vào, cánh cửa cũ kỹ phát ra tiếng động lớn. Điều này lại một lần nữa thu hút lũ quái vật. Amy lao ra cố gắng cản chúng, nhưng vẫn bị thương nặng. Bên này Amy đang trong tình thế nguy kịch, Evelyn bên kia cũng đang trong tình thế sinh tử. Cô ấy tưởng lũ quái vật đã đi khỏi, vừa mở cửa khoang định thu thập thuốc men rơi vãi trên đất thì chuyện không ngờ tới đã xảy ra. Con quái vật đó vẫn luôn rình rập gần đó. Nghe thấy tiếng động liền lao ra. Evelyn trong lúc nguy cấp chỉ có thể trốn vào khoang kín với bọn trẻ. Theo thời gian trôi qua,
oxy lại cạn kiệt. Bất đắc dĩ, cô ấy phải mở cửa khoang để lấy không khí, nhưng vừa mở cửa ra, quái vật liền cố chui vào. May mắn là cửa khoang quá nhỏ, tạm thời kẹt nó lại, nhưng đùi của Evelyn vẫn bị quái vật đâm trúng. Hai người trong tình thế nguy cấp, Regan cuối cùng cũng bật được radio và đặt máy trợ thính lên micro. Tiếng ồn tần số cao ập đến, quái vật lập tức mất khả năng phản kháng và liên tục lùi lại. Em trai Buzz không còn sợ hãi nữa, dẫn đầu bước ra và giơ súng lên, còn chị gái Regan thì cầm lấy một cây xà beng. Và như thế, những sinh vật ngoài hành tinh đáng sợ suýt tiêu diệt cả loài người này đã bị hai đứa trẻ tìm ra cách đối phó. Loài người cuối cùng cũng thấy được hy vọng chiến thắng. Câu chuyện đến đây là kết thúc. Các bạn quan tâm đến bộ phim này có thể xem bản gốc A-Quay.Play. Nếu thích hãy bình luận và đăng ký. Hẹn gặp lại các bạn trong những video thú vị tiếp theo.